Có bao giờ các bạn tự hỏi tại sao mình chọn Đài Loan để du học? Bạn chọn Đài Loan du học vì chất lượng giáo dục, hay là vì môi trường sống, cũng như là hay vì chi phí du học thấp? Chào các bạn, mình là Henry Kalu. Chào mừng mọi người đã quay trở lại chuỗi series du học Đài Loan cùng Henry. Xin chào mọi người, mình là Henry. Chào mừng mọi người là chuỗi series du học Đài Loan cùng Henry Kalu. Khi từ chuỗi series ngày hôm nay thì mình sẽ có một chủ đề mà chắc chắn là sẽ có rất nhiều người bạn hỏi mình, cũng như là nhiều người bạn gọi là gửi cái bình luận về cho mình đó, cũng như phản hồi về cho mình, hỏi mình rất là nhiều câu hỏi. Thì ok, thì hôm nay thì mình sẽ đáp với các bạn về câu hỏi là liệu mà đi du học Đài Loan thì mình có được học gọi là hệ chương trình bằng tiếng Anh hay không, thì cũng như là chia sẻ những cái quan điểm của mình về cái việc gọi là mình đi du học Đài Loan nhưng mà mình sẽ không đi du học bằng hệ tiếng Trung mà mình đi du học bằng hệ tiếng Anh. Thì ok, tất cả những cái câu trả lời của các bạn cũng như là những cái nỗi băn khoăn của các bạn sẽ được giải đáp trong chương trình ngày hôm nay. Thì cái việc đầu tiên chắc chắn có nhiều bạn mình sẽ thắc mắc là cái việc mà nếu mà đi du học Đài Loan á, tại sao mày không đi bằng du học tiếng Anh, sao bây giờ tiếng Trung, tại sao đi học bằng tiếng Anh? Thì mình lúc đầu á mình cũng giống như các bạn gì đó, cũng bỡ ngỡ rất là nhiều. Thì mình nghĩ lúc khi mà mình tình cờ mình xem cái thông tin về du học Đài Loan ở trên một cái tờ poster quảng cáo á, lúc đó mình cũng nghĩ là mình cũng đặt câu hỏi với mấy bạn á, Đài Loan có hệ du học bằng tiếng Anh luôn hả? Có hệ du học bằng hệ quốc tế, chương trình quốc tế luôn hả? Kiểu giống như vậy. Và lúc đó mình cũng băn khoăn, cũng nhiều câu hỏi lắm. Vì chương trình này đào tạo ra thì nó có chất lượng hay không? Cũng như là cái cách giảng dạy sẽ như thế nào? Chương trình học sẽ ra sao? Có khó hay liệu có khó hay không? Hay là dễ? Và thầy cô dạy mình là ai? Kiểu giống như vậy, họ trình độ họ như thế nào? Lúc đó mình cũng băn khoăn nhiều lắm câu hỏi với các bạn á, cũng như là mình có đặt những câu hỏi bản thân của mình là nếu mà mình đi du học Đài Loan mà bằng hệ tiếng Anh á, thì mình có cần phải học tiếng Trung hay không? Cũng như là có cần phải đáp ứng được cái mức tiếng Trung là khoảng bao nhiêu để đi du học Đài Loan hay không? Thì qua Đài Loan thì mình sẽ nói tất cả bằng tiếng Trung rồi, đúng không? Thôi, tại vì cũng ít người, mà lúc đó mình cũng tưởng rằng là lúc đó mình tưởng là chắc ở bên Đài Loan sẽ có rất là nhiều người biết tiếng Anh chút để mà có thể giao tiếp, nên đâm ra là mình không có học không có trau dồi tiếng Hoa trước đó các bạn. Thì cái lúc đầu tiên khi mà mình cầm cái poster đó, mình cũng rất là nhiều câu hỏi với các bạn, cũng như là nhiều bạn cứ tưởng mình là ngỡ mình là đi du học Đài Loan là bằng hệ tiếng Trung, nên đa số mọi người kiểu họ nhắn tin, họ hỏi thăm mình á, họ hỏi những cái câu hỏi mà liên quan tới những cái vấn đề du học Đài Loan á, họ luôn họ gửi tin nhắn mình bằng tiếng Trung các bạn. Lúc đó mình cũng kiểu bạn nên cần hỗ trợ gì vậy, kiểu như vậy. Lúc đó mình cũng rất là bỡ ngỡ, rồi kiểu cái chung là các bạn ấy cứ nhắn tin cho mình bằng tiếng Trung không mà riết thì mình cũng không biết sao, thì mình ok các bạn ấy nhắn tiếng Trung thì mình cũng sẽ sử dụng Google Dịch để mình nhắn ngược trả lời lại, cái phản hồi lại các bạn ấy bằng tiếng Việt các bạn ha. Thì cái câu chuyện này cũng giống như chắc chắn sẽ nhiều người họ thắc mắc về giống như mình ha. Thì cái việc là đi du học Đài Loan bằng hệ tiếng Anh thì liệu có khó hay không, cũng như là thầy cô sẽ dạy mình bằng như thế nào, cũng như là cái chương trình học sẽ ra sao. Thì vô clip này á thì mình sẽ nói chung thử mình cái quá trình mà mình đi học. Cái điểm đầu tiên khi mà mình đi sang du học á, Đài Loan á, lúc đó mình hoàn toàn, mình nói thiệt các bạn luôn là hoàn toàn mình không biết tiếng Trung luôn các bạn. Mình đâu đó mình chỉ hiểu được những cái câu gọi là rất là cơ bản, ví dụ như hỏi là nỉ hạo hoặc là cái này tua xạo gì thôi, chứ thực sự là những cái câu mà chuyên sâu hơn nữa hỏi mình là chắc mình đứng hình luôn á, kiểu như vậy. Thì vì khi đó thời điểm đó mình chỉ học sơ những cái câu vậy thôi để gọi là mua đồ này nọ thôi, chứ mình không hề gọi là biết cái tiếng Trung như thế nào. Thì hiện tại thì cái mức tiếng Trung của mình cũng đã tiến bộ hơn được tí xíu. Thì do thứ nhất là do cái chương trình học của mình hoàn toàn bằng tiếng Anh, cũng như là do khi mà mình gặp những người bạn Đài Loan của mình á ở trong lớp học á, cũng như trong cái tòa. Tại vì mình học hệ chương trình quốc tế, nên đâm ra là mình học trong một cái tòa nhà riêng biệt khác biệt so với những người mà học hệ tiếng Trung các bạn ha. Thì cái tòa này gọi là tòa International College, nó gọi là tòa quốc tế các bạn. Tòa IC á, tụi mình hay gọi là tòa IC, viết tắt của từ International College. Thì đó chính là khi mà mình học tòa này á, là vô hình chung là những người gọi là ở trong cái tòa này họ sẽ
nói chung họ sẽ biết tiếng Anh, nên đa số là mình sử dụng tiếng Anh là nhiều. Ví dụ như mình cần một cái sự giúp đỡ nào đó thì mình sẽ hỏi bạn bè của mình, hoặc là mình hỏi thầy cô của mình, hoặc là mình hỏi thư ký khoa của mình, thì mấy người đó sẽ hỗ trợ mình giải đáp. Vì cái việc đó tất cả hoàn toàn bằng tiếng Anh luôn, tại vì ai trong cái tòa này cũng biết tiếng Anh hết các bạn ơi. Đó, tức là những cái điều mà lúc đó mình đâu biết đâu, mình qua thì mình ok, mình chỉ biết sử dụng tiếng Anh thôi. Khi mình về ký túc xá cũng vậy, khi mà mình khi năm đầu tiên của mình đó, nếu mà các bạn đã xem video clip này của mình thì các bạn sẽ biết là năm đầu tiên là mình ở ký túc xá các bạn ha. Tại vì mình có nói với các bạn là ở ký túc xá là một trong những sự lựa chọn tốt nhất của các bạn. Thì khi đó thì các bạn sẽ quen được đường xá, quen được cách sinh hoạt, cũng như là cái văn hóa, các bạn sẽ không bị sốc văn hóa đó. Tại vì khi đó các bạn ở chung với nhiều người á, 4 người mình hồi đó thì mình được cái cơ hội mình ở chung với những người đài của mình, thì họ giúp cho mình được cái cách gọi là mình đỡ phải bỡ ngỡ về cái việc gọi là sốc văn hóa khi mà các bạn đi du học. Và các bạn biết là cái điều mà mình thực sự là mình thấy chương trình học tiếng quốc tế ở trường của mình á, thực sự là mình nói một điều thôi, thực sự rất là khó. Các bạn biết là có rất là nhiều người bạn của mình trình độ IELTS cực kỳ cao luôn nha, 6.5 trở lên không luôn á. Nhưng mà khi các bạn hãy học những cái giống như chương trình quốc tế, chương trình Hoàng tiếng Anh của mình, giống như bản thân của mình cũng vậy đó, khi đó thì mình gặp rất là nhiều khó khăn. Thứ nhất là khó khăn về cái rào cản ngôn ngữ, tại vì mình nghe không quen. Tại vì thực sự là lúc mà trước khi qua thì lúc đó mình sử dụng hoàn toàn bằng tiếng Việt không mà, nên là đâm ra khi mà mình qua đây tất cả đều bằng tiếng Anh, nên đâm ra mình cũng có một cái chút gì đó vô hình chung là mình không bắt kịp với mọi người các bạn. Tại vì thực sự là ai cũng đi nhanh hết đó, thầy cô giảng viên rồi, các bạn biết là một tuần này qua một tuần, cái vèo một cái tới bắt đầu tới kỳ thi giữa kỳ rồi. Cái lúc đó các bạn biết là học kỳ đầu của mình là cực kỳ là láng choáng luôn, gọi là không biết sao mà lần luôn á. Tại vì thực sự là mình học cũng hiểu được chút và những cái tuần đầu tiên á mình thực sự rất là khó khăn. Mình không biết là cái cách hoàn thành bài tập như thế nào, rồi nghe thầy cô thì cũng kiểu chữ này chữ kia, nên đâm ra là đa số là khi đó khoảng thời gian đó chắc chắn sẽ nhiều người bạn hỏi mình là thế nào mình vượt qua được khoảng thời gian đó. Thì cái rào cản, cái chắc chắn các bạn sẽ gặp khó khăn thử thách về cái việc là rào cản ngôn ngữ khi các bạn sang du học. Thì cái việc này mình cũng đã trải qua rồi, thì cũng thực sự lúc đó thì mình nghĩ rằng là một cái công cụ, một cái ứng dụng mà rất là cực kỳ hữu ích cho các bạn nên sử dụng, đó chính là Google Dịch. Thì Google Dịch này sẽ giúp cho các bạn, mình thấy Google Dịch hiện nay rất là tân tiến rồi các bạn. Tại vì các bạn biết là có chức năng gọi là quét những cái ở trên hình ảnh á, khi các bạn chụp một cái tấm hình đó có những cái chữ gì ở trên tấm hình đó thì Google nó sẽ quét cho các bạn và sẽ dịch cho các bạn. Thì đương nhiên là cũng sẽ không có đúng 100% gọi là 100% hết, thì các bạn chỉ cần hiểu được cái nghĩa cái bài này nên nói về cái gì kiểu như vậy. Cũng như khi các bạn ngồi giao tiếp với những người đài hay là những cái người bạn của mình á, đôi khi cái vốn từ vựng của mình kiểu mình giao tiếp nó sẽ kiểu không có quen, họ không quen được cái cách của mình giao tiếp, nên đôi khi mình sẽ gặp vấn đề về cái rào cản đó. Thì mình sẽ sử dụng cái Google đó, mình sẽ dịch ra cái từ mà mình muốn nói, sau mà mình nói cái từ đó thì đôi khi là họ sẽ hiểu mình đang nói về ý gì. Thì đó là cái cách mà mình sử dụng á, thì mình sử dụng ứng dụng Google Dịch. Thì sau đó cái khoảng thời gian đó là các bạn biết là trong 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần, trong khoảng thời gian 3 tuần đó là mình sống trong môi trường hoàn toàn bằng tiếng Anh luôn. Mình nghe những cái chương trình podcast nè, mình xem những video YouTube về cái chương trình gọi là tiếng Anh. Thì đôi khi vô hình chung á, thì nhờ những cái vậy, cái vốn tiếng Anh, cái cách mà gọi là cái khả năng tiếng Anh của mình nó càng ngày nó càng gọi là tiến bộ hơn. Thì sau cái tuần thứ tư á, nói chung là sau 1 tháng đầu tiên á, mình đã đỡ phải bị gọi là khó giao tiếp với những người bạn của mình á, hơn một xíu rồi. Thì sau 1 tháng đầu đó mình cảm thấy là mình cũng đã bắt nhịp lại với cuộc sống của hiện tại. Mình cũng hiểu được chút được cái việc thầy cô đang giảng gì. Khi mà thầy cô giao mình những cái bài assignment, ok, mình còn biết về mình xem như thế nào, bài tập đang nói về cái gì thì mình có thể giải được. Thì chính nhờ những gì vậy mà mình đã cảm thấy là mình đỡ phải bị sốc khi mà rào cản ngôn ngữ rất là nhiều quá các bạn. Thì đôi khi mà mình cũng hiểu được cái tâm lý của các bạn, khi các bạn sang các bạn sẽ kiểu rất là khó khăn về cái việc giao tiếp, cũng như là khó khăn về cái việc gọi là nghe những cái lời thầy cô giảng, chắc chắn sẽ dẫn tới hiện tượng là các bạn sẽ không hiểu bài và các bạn bơi, đúng không? Thì cái đó thì mình nghĩ là có một cách thôi, có nghĩa là cách này á, là các bạn hãy tìm gặp những người bạn học giỏi trong lớp của các bạn và các bạn hãy làm quen với những người bạn đó.
Mình nghĩ rằng thì nó cũng sẽ có những nhiều cái điểm khó khăn đúng không? Tại vì người học giỏi trong lớp nhất, đòi hỏi lợi nhất cho bạn lớp đó, thì thường họ sẽ chơi một mình thôi mà. Họ ít khi nào mà họ chịu kết nối những người khác lắm. Nên đôi khi thì cái việc kết giao với những người bạn giỏi nhất á, thì mình nghĩ là có một cách thôi, là các bạn cứ tới gặp hẳn họ, mà các bạn nói những cái lời mà các bạn muốn nói. Ví dụ như bạn ơi, thì mình đang có những cái vật rắm rối như thế này, thì bạn có thể giúp mình, hỗ trợ mình để có thể vượt qua được, nắm bài những cái bài mà tập mà những cái bài giảng trên lớp hay không. Thì các bạn hãy cứ nói gọi là chân thành như vậy, mà hãy nhớ nha, hãy nói chân thành nha. Thì mình nghĩ rằng là ai cũng sẽ gọi là có một cái gì đó sẽ giúp cho các bạn, họ cũng hiểu được hiểu được cái vấn đề của bạn đang gặp. Thì hồi xưa thì mình cũng vậy thôi các bạn, mình cũng đi gặp những cái người bạn trong lớp của mình á, giỏi nhất trong lớp á. Thì trong lớp của mình có chia ra gọi là hai phe đi. Thì một phe là người Đài Loan, một nhóm bạn người Đài Loan, họ học cực kỳ giỏi luôn. Còn một nhóm bạn khác là nhóm bạn quốc tế. Thì nhóm bạn này á, là sẽ có những cái người như là Dubai hoặc là Mông Cổ. Thì nhóm bạn này cực kỳ họ chăm học luôn á, họ rất là cực kỳ chăm học luôn. Nên mà việc mà muốn kết bạn với họ là lúc đó mình cũng khó tiếp cận họ lắm. Tại vì họ chơi, họ không có gọi là, thì các bạn biết là những người giỏi thì ít khi nào muốn chơi những người bạn bình thường lắm. Vì họ có một cái tầm khác mình rồi. Thì cái việc đó mình cũng vô tình thôi, mình cũng có cái duyên, mình gọi là tình cờ vào cái dịp đó thì mình có cơ hội để gặp. Thì mình nói chuyện rất là thẳng thắn luôn về cái việc mình đang có những cái gặp khó khăn về cái việc này, mình đang có rào cản về cái việc là mình không hiểu bài, mà sắp tới thì có những cái bài kiểm tra giữa kỳ rồi. Thì mình nói thẳng với họ luôn, mình có bạn hãy giúp cho mình hãy tiếp thu được những cái bài giảng trên lớp giảng viên hay không, cũng như giúp cho mình có thể làm thế nào để mình hiểu được cái bài kiểm tra nó đang nói về cái gì. Thì chính như nhờ họ đã support cho mình, hỗ trợ mình rất là nhiều thì đó, chính nhờ vậy mà mình đã vượt qua được cái học kỳ đầu của mình đó các bạn. Thì học kỳ đầu cũng là thực sự là rất là khó khăn luôn. 6 tháng đó cực kỳ là khó khăn đối với bản thân của mình, cho cái việc mà bắt nhịp được với cái việc chương trình học ở chương trình học ở Đài Loan. Thì đó chính là những cái lời mà mình muốn tâm sự với các bạn, những cái rào cản về các bạn, cũng như các bạn sẽ hỏi là việc đi du học Đài Loan thì liệu học Đài Loan thành tiếng Anh thì liệu có khó hay không. Thì câu trả lời của mình thực sự là chắc chắn là nếu mà các bạn nào mà chưa có sang nước ngoài du học á, thì chắc chắn là các bạn cũng sẽ gặp một cái chút gì đó khó khăn giống như mình đã từng gặp. Đó là cái việc rào cản ngôn ngữ. Và thì chính cái rào cản ngôn ngữ này sẽ khiến cho các bạn sẽ cảm nhận là cái chương trình nó sẽ rất là khó để các bạn có thể hiểu được họ đang nói về cái gì. Thì giáo sư, nói chung là những cái giảng viên trong trường mình là đa số đều là giáo sư hết các bạn. Nên đâm ra là họ cũng rất là nhiệt tình luôn. Các bạn chỉ cần không có hiểu gì hết á, các bạn chỉ cần lên thì họ cũng sẽ sẵn sàng hỗ trợ các bạn qua mail nè, hoặc là hỗ trợ trực tiếp một một luôn. Thì các bạn sẽ dễ dàng trao đổi với họ, nói họ những cái quan điểm của mình gặp như thế nào, khó khăn như thế nào. Thì mình nghĩ rằng là giảng viên họ sẽ hỗ trợ cho các bạn hết mình. Thì đó, qua video clip này hôm nay thì mình sẽ muốn nhắn nhủ các bạn là cái việc, chắc chắn là những người bạn đang xem video clip này là các bạn đang có một cái dự định đi sắp tới du học Đài Loan đúng không? Và có những các bạn sẽ có những cái câu hỏi thắc mắc về cái việc chương trình học như thế nào, thì các bạn cứ đặt câu hỏi ở bên dưới giúp mình ha, thì mình sẽ giúp các bạn phản hồi cho các bạn một cách nhanh nhất. Thì video clip ngày hôm nay thì mình chỉ muốn tổng kết tóm tắt lại video này, thì mình muốn nhắn nhủ các bạn là thực sự chương trình thì cái nào nó cũng sẽ có một cái điểm khó. Khi mà các bạn vượt qua được cái điểm khó rồi, các bạn gỡ được cái nút thắt đó rồi, thì tất cả sẽ rất là dễ dàng cho các bạn. Đó chính là những cái lời mà mình nói nhắn nhủ trong video clip ngày hôm nay. Thì các bạn có những câu hỏi gì thì đặt ở bên dưới ha. Thấy video này hay, hãy like cùng một subscribe, hết cho định động lực ra cho video tốt hơn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.